Chào mừng các bạn quay lại với video của mình ha. Trong series này là mình sẽ hướng dẫn các bạn về cái kỹ thuật căn bản để sửa một con Vega. Thì ở trong những bài 1, bài 2, bài 3 là xác định chạm chập và xác định khối nguồn 3V, 5V. Đó. Thì bữa nay mình sẽ xác định tới cái khối nguồn đó là 1,8V. Thì khối nguồn 1,8V này được hiểu nôm na là nó là khối nguồn để nhận dạng được là con Vega này đã cắm vào chân PCI. Đó, khi mà nhận dạng được là con Vega này đã cắm vào chân PCI rồi thì nó sẽ mở nguồn cho nguồn VRAM và nguồn GPU nó hoạt động. Đó là lý do tại sao có những cái clip ở trên mạng người ta sẽ chỉ các bạn là đi tìm cái con nguồn PLL này. Đó, khi mà mất khối nguồn PLL là chúng ta nó sẽ không có nhận diện được là đã cắm kẹt vô khe PCI. Đó, cho nên nó không có tham gia vào cái việc mở nguồn của nguồn VRAM và nguồn GPU ha. Thì trước khi mà chúng ta đi xác định nguồn PLL thì ở trong những bài trước mình đã nói rồi, chúng ta sẽ xác định được cái nguồn cấp cho PLL ha các bạn ha. Thì cái nguồn cấp ở trong con Vega này thì nó bao gồm những khối nguồn 3V, 5V và 12V. Đó là những cái khối nguồn chính để chúng ta cấp vào cho IC nó hoạt động. Nếu mà mất cái khối nguồn này á, thì coi như con Vega của chúng ta nó đã thiếu nguồn nuôi và nó sẽ không hoạt động nha các bạn. Thí dụ các bạn đang thấy 1V8 này nó không có, các bạn đi đo IC xong rồi các bạn đi thay IC mà trong khi đó cái nguồn nuôi cho con IC chưa có thì các bạn có thay bao nhiêu con IC vào đi chăng nữa thì cái khối nguồn này nó vẫn không hoạt động được, tại vì nó không đáp ứng được đủ điều kiện là phải có nguồn nuôi cho IC. Thì khi có nguồn nuôi cho IC thì IC sẽ tạo ra một lệnh enable, có nghĩa là một cái lệnh mở nguồn. Khi nó đã có lệnh mở nguồn thì nó sẽ cấp nguồn vào cho cuộn dây ha các bạn. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ đi kiểm tra trước, ôn lại những bài cũ một tí. Đầu tiên ở đây là hai cuộn nguồn. Hai cuộn nguồn này được cấp trực tiếp từ ở dưới khe PCI lên, đó là 12V này các bạn. Và khối nguồn này là 3V ha, hay còn gọi là khối nguồn 3V3. Thì 12V đến 3V3 được cấp trực tiếp từ PCI lên. Còn 5V ở đâu? Thì 5V có nhiều con Vega nó sẽ dùng một con IC để nó tạo ra nguồn 5V từ 12V. Đó, còn nếu mà nó không sử dụng IC thì nó sẽ dùng một con ổn ép ở đây nè các bạn. Con ổn ép này ha. Con IC ổn ép này nó cũng lấy từ 12V và 3V3 để chia ép ra thành 5V. Đó, thì chúng ta sẽ thấy một đầu nó có 12V nè. Một đầu nó sẽ có 3V. Và một đầu còn lại tất nhiên là nó sẽ có 5V này nha các bạn. Đây. Khi chúng ta đã đáp ứng đủ điều kiện là có 12V, có 3V và có 5V thì chúng ta đi qua kiểm tra cái khối nguồn PLL là khối nguồn 1,8. Thì trước mặt các bạn đây là cái khối nguồn 1,8. Và cái sơ đồ của khối nguồn 1,8 này mình sẽ để bên góc phải trên màn hình để cho các bạn dễ nhìn thấy. Thì con IC này tên là UP1735P. Con này đóng vai trò và chức năng là để phát ra tín hiệu 1,8V là giao tiếp giữa Vega và khe PCI. Thì để một con IC hoạt động như các bạn thấy ở trên góc phải màn hình thì chân số 2 là chân gì? Đó là chân nguồn Vin. Vin hay còn được gọi là Vin. Vin có nghĩa là vôn đi vào thì được xem là nguồn nuôi nha các bạn. Thì nguồn nuôi này nó sẽ có 12V, 5V hoặc 3V3 tùy con IC. Thì bây giờ mình sẽ đo thử cho các bạn xem là con IC này nó sẽ lấy nguồn nuôi từ nguồn bao nhiêu V. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đo chân số 2. Rồi, chân số 2 trên IC này nó đã có 12V, có nghĩa là nguồn nuôi cho IC này là 12V. Thì có nguồn nuôi, bắt đầu chúng ta sẽ đi kiếm lệnh N. Lệnh N ở chân số mấy? Lệnh N ở chân số 7. Các bạn hãy nhìn lên trên sơ đồ của con IC này trên góc phải màn hình. Các bạn sẽ thấy là lệnh N này nó là enable là mở nguồn. Rồi, thì lý do tại sao mà con IC này nó chưa mở được nguồn cho cuộn dây này, có nghĩa là nó đang thiếu lệnh enable và thiếu cái lệnh mở nguồn nha các bạn. Rồi, bây giờ trên sơ đồ chúng ta sẽ thấy được cái lệnh N này nó sẽ đi đâu. Thì để mình chụp cái hình sơ đồ đó mình cho các bạn xem lệnh N nó đi đâu ha. Rồi, đây, hoặc là trên bo view nha các bạn, hoặc là trên bo view của con 1050 Aero ATX này thì lệnh N nó đi qua một con chở đây nè các bạn. Nó đi qua một con chở ở đây. Thì con chở ở đây nó đã bị oxy hóa, nó bị rụng.
Cho nên một đầu nó có 3V3 và đầu kia nó sẽ không có áp. Khi mà nó không có áp thì nó sẽ không cấp được lệnh EN cho thằng IC này. Và IC này vẫn chưa có lệnh EN để mở nguồn nha các bạn. Đó, một đầu có 3V3 nè, một đầu chưa có. Thì IC này nó vẫn chưa có cái lệnh 3V3 để mở nguồn. Thì khi mà nó không có enable thì tất nhiên là con IC này nó sẽ không hoạt động, không có thể cấp được nguồn cho cái cuộn dây rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi thay một con chở khác vào cho nó để nó có lệnh enable. Khi có lệnh enable nó sẽ xuất ra một cái app 1V8 cấp vào cho cuộn dây nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đi gắn cái lệnh enable vào cho nó nha. Thì thường một đầu 3V3 và một đầu này nó là 3V3 là lệnh enable, app của lệnh enable. Thì chúng ta cũng có thể câu tắt được luôn nha. Chúng ta cũng có thể câu từ chân này qua chân kia được luôn, chứ không nhất thiết là phải thay con chở. Nhưng mà mình sẽ thay một con chở nha các bạn. Mình sẽ thay một con chở nó là không ôm gì đó, mình thay vào nó có chức năng như là nó có chức năng như là nó nối tiếp mạch điện vậy các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành mình thay vào. Rồi sau khi mình đợi nó nguội các bạn thì mình sẽ cắm nguồn vào và mình tiến hành mình kiểm tra nó ha. Rồi bây giờ mình sẽ bật nguồn lên, một quay đo mình nối map và mình kiểm tra ở chân pin là chân số 2. Chân số 2 nè các bạn. Chân số 2 đã có 12V nha. Rồi chúng ta bây giờ đi kiểm tra là enable ở chân số 7. Rồi khi chúng ta có nguồn nuôi và chúng ta có lệnh EN thì chúng ta sẽ đo được áp ở cuộn dây nha các bạn. Chúng ta đo áp nè. Rồi chúng ta thấy có 1.8 chưa? Đó là cái điều tối thiểu nhất cho một con IC để hoạt động được. Đó là nó phải có lệnh nuôi và có lệnh EN nha các bạn nhớ kỹ điều này ha. Thì khi có nguồn nuôi và có lệnh EN chúng ta sẽ có được áp ở cái cuộn dây này. Rồi khi cuộn dây này đã mở được nguồn thì chứng tỏ là cái tín hiệu giao tiếp giữa khe PCI và con Vega này nó tốt. Thì bắt đầu thì cái 1.8 này thì nó sẽ tham gia vào cái quá trình mở tất cả các nguồn khác nha các bạn. Đó thì sau cái video này thì các bạn cũng sẽ hiểu được cái khối nguồn POL, cái chức năng và cái nhiệm vụ nó là để làm gì. Đó thì những cái bài tiếp theo sau này thì các bạn nên nhớ là con IC muốn hoạt động được bắt buộc nó phải có nguồn nuôi được gọi là Vin, VCC đó để cấp vào cho một chân của con IC. Và khi chúng ta có nguồn nuôi và chúng ta sẽ có được một lệnh, đó là cái lệnh mở nguồn enable, để cho con IC này nó hoạt động và nó sẽ mở nguồn, nó cấp áp vào cuộn dây các bạn. Rồi thì bài sau mình sẽ hướng dẫn các bạn về khối nguồn RAM là khối nguồn GPU. Thì tạm thời cái bài này để hôm nay cho chúng ta đến đây là hết rồi. Đó, nếu các bạn thấy hay và thấy bổ ích thì cho mình xin một like, một subscribe để mình có thêm động lực để mình ra thêm nhiều video nha các bạn. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.